Georgia, Georgian Sakartvelo, country of Transcaucasia located at the eastern end of the Black Sea on the southern flanks of the main crest of the Greater Caucasus Mountains. It is bounded on the north and northeast by Russia, on the east and southeast by Azerbaijan, on the south by Armenia and Turkey, and on the west by the Black Sea. Georgia includes three ethnic enclaves: Abkhazia in the northwest, principal city Sukhumi; Ajaria in the southwest, principal city Bat-Umi; and South Ossetia in the north, principal city Skinvali. The capital of Georgia is Tbilisi, Tiflis. The roots of the Georgian people extend deep in history. Their cultural heritage is equally ancient and rich. During the medieval period, a powerful Georgian kingdom existed, reaching its height between the 10th and 13th centuries. After a long period of Turkish and Persian domination, Georgia was annexed by the Russian Empire in the 19th century. An independent Georgian state existed from 1918 to 1921, when it was incorporated into the Soviet Union. In 1936, Georgia became a constituent union republic and continued as such until the collapse of the Soviet Union. During the Soviet period, the Georgian economy was modernized and diversified. One of the most independence-minded republics, Georgia declared sovereignty on November 19, 1989, and independence on April 9, 1991. The 1990s were a period of instability and civil unrest in Georgia, as the first post-independence government was overthrown and separatist movements emerged in South Ossetia and Abkhazia. With the notable exception of the fertile plain of the Kolkheta lowland, ancient Kolkis, where the legendary Argonauts sought the Golden Fleece, the Georgian terrain is largely mountainous, and more than a third is covered by forest or brushwood. There is a remarkable variety of landscape, ranging from the subtropical Black Sea shores to the ice and snow of the crestline of the Caucasus. Such contrasts are made more noteworthy by the country's relatively small area. The rugged Georgia terrain may be divided into three bands, all running from east to west. To the north lies the wall of the Greater Caucasus Range, consisting of a series of parallel and transverse mountain belts rising eastward and often separated by deep, wild gorges. Spectacular crest-line peaks include those of Mount Shikara, which at 16,627 feet (5,068 meters) is the highest point in Georgia, and Mounts Rustaveli, Tetnuld, and Ushba, all of which are above 15,000 feet. The cone of the extinct Mikanvari Kazbek volcano dominates the northernmost Bakovoy range from a height of 16,512 feet. A number of important spurs extend in a southward direction from the central range, including those of the Lomas and Kartli ranges at right angles to the general Caucasian trend. From the ice-clad flanks of these desolately beautiful high regions flow many streams and rivers. The southern slopes of the Greater Caucasus merge into a second band, consisting of central lowlands formed on a great structural depression. The Kolkheta lowland, near the shores of the Black Sea, is covered by a thick layer of river-borne deposits accumulated over thousands of years. Rushing down from the Greater Caucasus, the major rivers of western Georgia, the Angori, Rioni, and Kodori, flow over a broad area to the sea. The Kolkheta lowland was formerly an almost continually stagnant swamp. In a great development program, drainage canals and embankments along the rivers were constructed and afforestation plans introduced. The region has become of prime importance through the cultivation of subtropical and other commercial crops. To the east, the structural trough is crossed by the Mesket and Lik ranges, linking the Greater and Lesser Caucasus and marking the watershed between the basins of the Black and Caspian Seas. In central Georgia, between the cities of Kashori and Mount Sket, the ancient capital, lies the inner high plateau known as the Kartli Plain, surrounded by mountains to the north, southeast, and west, and covered for the most part by deposits of the lowest type. This plateau extends along the Kura-Emtikvari River and its tributaries.
The southern band of Georgian territory is marked by the ranges and plateaus of the Lesser Caucasus, which rise beyond a narrow, swampy coastal plain to reach 10,830 feet in the peak of Didi Abuli. A variety of soils are found in Georgia, ranging from gray-brown and saline semi-desert types to richer red earths and podzolz. Artificial improvements add to the diversity. The Caucasian Barrier protects Georgia from cold air intrusions from the north, while the country is open to the constant influence of warm, moist air from the Black Sea. Western Georgia has a humid subtropical, maritime climate, while eastern Georgia has a range of climate varying from moderately humid to a dry subtropical type. Georgia, Georgia, Sakartvelo, quốc gia Transcaucasia nằm ở cuối phía đông của Biển Đen trên sườn phía nam của đỉnh chính của dãy núi Greater Caucasus, phía bắc và đông bắc giáp Nga. Phía đông và đông nam giáp Azerbaijan, phía nam giáp Armenia và Thổ Nhĩ Kỳ, phía tây giáp Biển Đen. Georgia bao gồm 3 vùng dân tộc: Abkhazia, ở phía tây bắc thành phố chính Sukhumi Azaria, ở phía tây nam thành phố chính Bet Umi, và Nam Ossetia, ở phía bắc thành phố chính Teeshkhinvali. Thủ đô của Georgia là Tbilisi. Tiflis, nguồn gốc của người Georgia kéo dài sâu trong lịch sử. Di sản văn hóa của họ không kém phần cổ xưa và phong phú. Trong thời kỳ Trung Cổ, một vương quốc Georgia hùng mạnh đã tồn tại, đạt đến đỉnh cao giữa thế kỷ 10 và 13. Sau một thời gian dài bị Thổ Nhĩ Kỳ và Ba Tư đô hộ, Georgia bị đế quốc Nga sáp nhập vào thế kỷ 19, một nhà nước Georgia độc lập tồn tại từ năm 1918 đến năm 1921. Khi nó được hợp nhất vào Liên bang Xô Viết, năm 1936, Georgia trở thành một nước cộng hòa hợp thành, liên hiệp và tiếp tục như vậy cho đến khi Liên Xô sụp đổ trong thời kỳ Xô Viết. Nền kinh tế Georgia đã được hiện đại hóa và đa dạng hóa, một trong những nước cộng hòa có tư tưởng độc lập nhất. Georgia tuyên bố chủ quyền vào ngày 19 tháng 11 năm 1989 và độc lập vào ngày 9 tháng 4 năm 1991. Những năm 1990 là thời kỳ bất ổn và bất ổn dân sự ở Georgia, khi chính phủ độc lập đầu tiên bị lật đổ và các phong trào ly khai nổi lên ở Nam Ossetia và Abkhazia, ngoại trừ vùng đồng bằng màu mỡ của vùng đất thấp Kolkhida Caucasus cổ đại, nơi Argonaut huyền thoại tìm kiếm bộ lông cừu vàng, thì địa hình của Georgia chủ yếu là đồi núi và hơn 1/3 được bao phủ bởi rừng hoặc cây cọ. Có một loạt cảnh quan đáng chú ý. Từ bờ Biển Đen cận nhiệt đới đến băng và tuyết của đường đỉnh Caucasus, sự tương phản như vậy càng đáng chú ý hơn bởi diện tích tương đối nhỏ của đất nước. Địa hình gồ ghề của Georgia có thể được chia thành 3 dải, tất cả đều chạy từ đông sang tây. Ở phía bắc là bức tường của dãy Greater Caucasus, bao gồm một loạt các vành đai núi song song và ngang dọc tăng về phía đông và thường bị ngăn cách bởi các hẻm núi sâu và hoang vu. Các đỉnh đỉnh ngoạn mục bao gồm đỉnh Saqqara, ở độ cao 16.627 feet 5.068 m, là điểm cao nhất ở Georgia, và các núi Rastepli, Tetnut và Usba, tất cả đều cao trên 15.000 feet. Hình nón của núi lửa Merkinvari Kazbek đã cắt thống trị dãy Bokovoy ở cực bắc từ độ cao 16.512 feet. Một số mũi nhọn quan trọng mở rộng theo hướng nam từ dải trung tâm, bao gồm cả những mỏm của dải Lomis và Katli Kaktalinian ở góc vuông với xu hướng Caucasian Trung. Từ những sườn băng phủ của những vùng cao đẹp đẽ hoang vắng này chảy ra nhiều sông suối. Các sườn phía nam của Đại Kapka hợp nhất thành dải thứ hai, bao gồm các vùng đất thấp trung tâm được hình thành trên một vùng lõm cấu trúc lớn. Vùng đất thấp Kolkhida, gần bờ Biển Đen, được bao phủ bởi một lớp trầm tích dày đặc do sông tích tụ qua hàng nghìn năm. Từ Greater Caucasus đổ xuống, các con sông lớn ở phía tây Georgia, Inguri, Rioni và Kodori, chảy trên một khu vực rộng lớn ra biển. Vùng đất thấp Kolkhida trước đây là một vùng đầm lầy gần như liên tục tù đọng trong một chương trình phát triển lớn. Các kênh thoát nước và bờ bao ven sông đã được xây dựng và đưa ra các kế hoạch trồng rừng.
khu vực này đã trở nên có tầm quan trọng hàng đầu thông qua việc trồng các loại cây trồng thương mại và cận nhiệt đới khác. Về phía đông, rãnh cấu trúc được cắt ngang bởi các dãy Meskhet và Lik, nối liền Caucasus lớn hơn và ít hơn và đánh dấu đường phân thủy giữa các lưu vực của Biển Đen và Caspi. Ở trung tâm Georgia, giữa các thành phố Khasuri và Mtskhet, cố đô là cao nguyên bên trong được gọi là đồng bằng Kartli Kartalinian, được bao quanh bởi các dãy núi ở phía Bắc, Nam, Đông và Tây và được bao phủ phần lớn bởi các trầm tích thuộc loại hoàng thổ. Cao nguyên này kéo dài dọc theo sông Kura, Mtekavari và các phụ lưu của nó. Dải phía nam của lãnh thổ Georgia được đánh dấu bởi các dãy và cao nguyên của Lesser Caucasus, vượt ra ngoài một đồng bằng ven biển hẹp, đầm lầy để đạt tới 10.830 feet ở đỉnh Didiabuli. Nhiều loại đất khác nhau được tìm thấy ở Georgia, từ các loại đất nâu xám và mặn cho đến các loại đất đỏ và porton giàu hơn. Các cải tiến nhân tạo làm tăng thêm sự đa dạng. Hàng rào Caucasian bảo vệ Georgia khỏi sự xâm nhập của không khí lạnh từ phía Bắc, trong khi quốc gia này thường xuyên chịu ảnh hưởng của không khí ẩm và ấm từ Biển Đen. Tây Georgia có khí hậu cận nhiệt đới ẩm, hàng hải, trong khi phía đông Georgia có nhiều loại khí hậu thay đổi từ ẩm vừa phải đến cận nhiệt đới khô.